Chào các bác thợ trong ngành nhôm kính nhá. Đầu xuân năm mới thì chúc các bác thợ dồi dào sức khỏe, công việc làm ăn tấn tới. Hôm nay ngày đầu xuân thì em có đi lắp dàn máy về xã Tiến Thắng, huyện Lý Nhân, Hà Nam. Công ty em bán được rất là nhiều rồi, nhưng mà hôm nay em đã có dịp khai xuân ở huyện Lý Nhân đây. Đây là cơ sở nhà anh Nguyễn. Hôm nay em có đến lắp cho anh một con máy cắt là 08m, mang thương hiệu Freddy. Máy móc thì em đã căn chỉnh xong hết rồi. Hướng dẫn các bác thợ đây thì điều chỉnh máy rồi là những cái thao tác ở trên bảng điều khiển đây thì đối với anh sử dụng máy mới cũng rất là đơn giản. Còn về tiếng Việt hết, máy móc thì căn chỉnh hoàn thiện hết. Đây là một bộ cửa để em cắt cùng anh Nguyễn, anh em cùng cắt. Đây các bác xem góc cắt này, em sẽ quay từ từ, em sẽ quay cả 4 góc nhé. Con máy 08m này dòng giá rẻ của công ty Freddy nhưng mà chất lượng rất là tuyệt vời. Đây các bác xem nhé, góc thứ 3 này, đây góc thứ tư này, góc thứ tư thì hơi kênh thôi. Cái này là chưa bắt ke tăng cứng ra là nó kênh mặt thôi, nhưng mà góc cạnh rất là ít. Nếu các bác có quan tâm mua máy đến công ty công nghệ Freddy Việt Nam, miền Bắc tại bến xe Nghĩa, Hà Nội, Việt Nam tại khu du lịch Suối Tiên. Và xin trân trọng cảm ơn các bác. Lời đầu xuân thì em cũng chúc các bác thêm một lần sức khỏe dồi dào nữa, làm ăn tấn tới nhé.